Xin chào tất cả các bạn, và ngày hôm nay em muốn chia sẻ đến các bạn cái cách lấy chồng Hàn Quốc. Có rất là nhiều những chị, những em hay là những cô muốn lấy chồng Hàn Quốc. Mỗi người có một suy nghĩ và mỗi người có một cái lựa chọn các bạn ạ. Lấy chồng Hàn Quốc cũng là một cái lựa chọn không hề tồi chút nào. Và ngày hôm nay thì em sẽ hướng dẫn đến các bạn cái cách mà chúng ta thứ nhất là tìm đối tượng, thứ hai là cách tìm hiểu, thứ ba là cách chọn lựa. Làm sao mà để lấy chồng Hàn Quốc được nhanh này, tốt này và tìm hiểu chính xác, sát với thực tế, và làm sao lấy chồng Hàn Quốc và những cái kinh nghiệm mà chúng ta học tập để làm sao làm hồ sơ rồi xin visa cho nó nhanh gọn và thuận lợi nhé. Bạn nào mà còn trẻ hay là bạn nào mà đã ly dị, bạn nào mà đã có con thì đều có thể lấy chồng Hàn Quốc được. Và mọi người nhớ like video, đăng ký kênh và chia sẻ video giúp em nhé. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đi tìm hiểu cách lấy chồng Hàn Quốc nào. Đầu tiên thì chúng ta nói về cái lý do mà đi lấy chồng Hàn Quốc. Lý do thì rất là nhiều các bạn ạ, nhưng mà cũng có rất là nhiều cái lợi. Sau khi sang Hàn và sống được vài năm thì bây giờ em thấy là cuộc sống ở bên này thì cũng nói chung là ok. Đối với cái số lượng lớn phụ nữ Việt Nam lấy chồng Hàn Quốc thì có bao nhiêu phần trăm là hài lòng đối với cuộc sống hiện tại của mình? Thì xin thưa với các bạn, đó là hài lòng hay là không hài lòng là phụ thuộc vào cái lòng tham của mỗi người, cái sự hài lòng của mỗi người về cuộc sống của mình. Thì cũng có rất là nhiều bạn mà gặp phải những cái đối tượng chồng không có được quá là tốt đẹp thì cũng thấy khá là vất vả và khá là khổ sở. Thì đến nói chung là tỷ lệ khoảng 50-60% là hài lòng các bạn ạ, còn lại là khoảng 30-40% là khá là vất vả và có cuộc sống hơi khó khăn một chút. Thì đấy là một số những cái chia sẻ mà hiện tại xã hội bây giờ, người Việt Nam bây giờ lấy chồng Hàn Quốc là như vậy. Vậy thì có rất là nhiều người muốn lấy chồng Hàn Quốc và có rất là nhiều người tò mò rằng cái cuộc sống của dâu Việt tại Hàn Quốc thì như thế nào. Là sang bên này là muốn kiếm được một người chồng tốt này, rồi cuộc đời về sau được sống hạnh phúc này, rồi có một gia đình êm ấm, có thể sang bên này rồi đi làm, trải nghiệm cái cuộc sống tại một cái đất nước khác, một đất nước mà phát triển hơn Việt Nam mình một chút này. Rồi bên này thì nó có nhiều những cái mới, văn hóa, ẩm thực hay rất là nhiều những cái thứ mà chúng ta có thể học hỏi và tìm hiểu những cái thứ mới lạ. Rồi sang bên này thì các bạn có thể kiếm được thêm tiền, có thể giúp đỡ được gia đình ở Việt Nam. Một số bạn lấy chồng Hàn Quốc xong thì có thể mời được cả bố mẹ, gia đình gì đó sang bên này cũng có thể làm việc cùng nhau này, rồi cùng chăm sóc, cải thiện được rất là nhiều cho cuộc sống của gia đình hiện tại ở Việt Nam. Đa số là những bạn mà có điều kiện vất vả hay là công việc ở Việt Nam không quá là thuận lợi thì mới sang bên Hàn lấy chồng. Chứ còn bình thường ở Việt Nam mà các bạn sống sung sướng, công việc ổn ok thì nói chung là chẳng có ai có cái ý định sang bên Hàn Quốc lấy chồng đâu các bạn ạ. Và mình xin nhắc lại với các bạn đó là lấy chồng Hàn Quốc thì sẽ không phải là sung sướng gì đâu, cũng chẳng phải là giàu có gì đâu. Chỉ là mình có một cái cơ hội sang bên Hàn không mất tiền. Nếu mà một số bạn muốn đi xuất khẩu lao động Hàn Quốc hay muốn sang Hàn thì phải xin một cái loại visa như là visa xuất khẩu lao động, visa du lịch, rồi visa du học, rồi tất cả những cái loại visa khác thì đều mất rất là nhiều tiền. Chưa kể là khó khăn về mặt giấy tờ này, tiền bạc này, thời gian các kiểu. Nhưng mà nếu lấy chồng Hàn Quốc thì những cái khoản đó nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Đầu tiên thì chúng ta làm visa thì là chồng gửi giấy mời về và đa số là giấy tờ là chồng lo hết này. Rồi chồng cũng gửi tiền về cho chúng ta làm visa, nên tất cả những cái chi phí thì chúng ta không phải lo. Ngoài ra thì lấy chồng Hàn Quốc lại còn được sang Hàn, thứ nhất là miễn phí mà còn được tiền, đúng không ạ? Chồng Hàn thì chắc chắn là trước khi cưới là cũng phải cho các bạn một khoản tiền cưới, dù ít hay dù nhiều tùy nhà. Nhà nào nghèo thì cho khoảng 50 triệu Việt Nam đồng, nhà nào giàu thì cho khoảng 200 triệu Việt Nam đồng, thì đấy là chuyện bình thường. Vậy thì những bạn mà muốn lấy chồng Hàn Quốc, ví dụ bạn ấy đã có con, đã có chồng và đã ly dị thì có lấy chồng được không? Dĩ nhiên là được các bạn ạ. Có rất là nhiều những bạn phụ nữ Việt Nam hiện tại đã lấy chồng Hàn Quốc, dù ở Việt Nam đã có con riêng này, rồi đã ly dị vẫn lấy chồng bình thường và có cuộc sống rất là tốt. Cũng có rất là nhiều trường hợp thì khá là khó khăn. Tuy nhiên thì các bạn đã có một đời chồng hay đã có con thì cái sự lựa chọn của mình nó ít đi này, rồi cái mức xuất phát điểm của mình nó thấp hơn những người mà còn trẻ trung này, còn xinh đẹp hay là đã chưa có gia đình, đúng không ạ? Tuy nhiên thì vẫn có thể lấy chồng Hàn Quốc và vẫn hy vọng có một cuộc sống hợp, hạnh phúc nếu mà gặp phải người đàn ông tốt các bạn ạ. Cho nên là không cần phải quá là lo lắng, và chúng ta hãy đi tìm cái người bạn đời của mình. Nếu mà có ý định lấy chồng Hàn Quốc thì chúng ta lên tìm hiểu, và lấy chồng là chuyện bình thường, và mình khuyến khích là các bạn lấy chồng Hàn Quốc cũng không phải là một cái điều quá là xấu hay là quá là khổ đâu. Nói chung là cũng là một cái cơ hội.
Vậy thì để lấy chồng Hàn Quốc thì đầu tiên các bạn có rất là nhiều cách để tìm hiểu đối tượng. Đầu tiên là chúng ta phải tìm được cái đối tượng để kết hôn đã. Đối tượng kết hôn ở đây là những người đàn ông Hàn Quốc muốn lấy vợ Việt Nam và còn độc thân. Thì có rất là nhiều người đàn ông Hàn Quốc, có người đã từng kết hôn và ly dị rồi, hoặc là có người chưa kết hôn lần nào. Nhưng mà cái điểm chung của họ đó là nhiều tuổi các bạn ạ. Tại vì nhiều tuổi thì họ thường thích ra nước ngoài lấy vợ. Thứ nhất là vợ vừa trẻ lại vừa đẹp này. Đấy cũng là một trong những cái điều mà người ta thích. Thứ hai là người ta lấy vợ về thì cũng để chăm lo cho cuộc sống gia đình này, rồi để sinh con đẻ cái, để phụ dưỡng bố mẹ già. Thì đấy cũng là một số những cái mục đích. Người nào lấy chồng hay kết hôn nếu mà không phải dựa trên tình yêu thì cũng phải dựa trên lợi ích, đúng không ạ? Lợi ích và mục đích của mỗi người thì đều khác nhau. Các bạn ở Việt Nam như là phụ nữ mà muốn lấy chồng Hàn Quốc thì cũng có những cái mục đích riêng của mình, chứ không phải là tôi yêu anh ấy lắm rồi là tôi muốn kết hôn với anh ấy, sống chết thì tôi phải lấy anh ấy. Có không ạ? Có, nhưng mà rất là hiếm. Những cái trường hợp mà bạn nào mà kết hôn dựa trên tình yêu thì mình không nói ở trong video này nhé. Mình đang nói ở trên phương diện đó là kết hôn dựa trên giới thiệu và môi giới. Thì đấy là hai cái trường hợp mà mình đang đề cập. Vậy thì người đàn ông họ cũng có những cái mục đích riêng của mình các bạn ạ. Ví dụ mục đích của họ là lấy vợ về để chăm sóc nhà cửa, chăm sóc con riêng của mình. Nếu mà người kết hôn đã ly dị mà đã có con riêng, hoặc là có nhiều người có bố mẹ già, thì họ muốn có vợ về thì cũng phải để chăm sóc bố mẹ già này, quán xuyến cái cuộc sống ở trong gia đình này, rồi nội trợ dọn dẹp. Thì đấy cũng là một số những cái mục đích của họ. Hoặc là có những người họ độc thân quá là lâu rồi, họ rất là cô đơn, họ muốn tìm một người bạn đời để chia sẻ, để cùng chung sống làm sao cho cuộc sống nó tươi vui hơn, nó đầy đủ hơn và ý nghĩa hơn. Thì mỗi người có một cái mục đích riêng, và số của ai thì gặp phải cái duyên nào thì có cái phận đấy các bạn ạ. Cho nên là mọi người cũng không phải quá là lo lắng. Nếu mà duyên đến, phận đến thì mình sẽ tìm được người bạn đời của mình. Và khi mà cái sự may mắn cũng có nữa thì chúng ta sẽ được một cuộc sống hạnh phúc viên mãn sau hôn nhân. Để lấy chồng Hàn Quốc nhanh thì các bạn nên tìm nhiều mối. Mối ở đây thì có rất là nhiều. Đầu tiên là có thể tìm những người đã ở bên Hàn Quốc. Ví dụ như là em thì đã lấy chồng Hàn Quốc và em có thể quen một vài người Hàn muốn lấy vợ Việt Nam, thì em có thể giới thiệu về cho các bạn ở Việt Nam. Thì mọi người có thể nhắn tin vào Facebook hoặc là Zalo, em sẽ giới thiệu những người mà em biết. Nhưng mà em không phải là người chuyên môi giới kết hôn, cho nên là cái đối tượng của em biết thì nó rất là ít và nó không có đa dạng. Vậy thì để nhanh hơn thì mọi người nên tìm hiểu ở nhiều chỗ, ví dụ như là tìm nhiều mối vào. Những bạn mà trẻ tuổi thì không nói, tại vì bạn có thời gian, ví dụ như từ 19, 20 tuổi mà bắt đầu đã quyết định là lấy chồng Hàn Quốc thì các bạn có thể tìm hiểu từ từ, vừa đi làm này vừa tìm hiểu thì cái thời gian của các bạn còn. Nhưng mà những cái bạn mà đã 27, 30 rồi hoặc là 35 tuổi rồi thì tốt nhất là nên tìm hiểu sớm và lấy chồng nhanh. Tại vì càng nhiều tuổi thì chồng hay là người đàn ông họ không có thích. Dĩ nhiên là ai cũng thích gái vừa làm sao ạ? Trẻ lại còn đẹp, xong rồi lại còn giỏi. Thì đấy là những cái điều mà đàn ông ai cũng thích các bạn ạ. Càng cái độ tuổi trẻ thì họ càng thích. Nhất là rất là nhiều người Hàn đã già rồi, trâu già thì thích giọng cỏ non, 50 tuổi, 40 mấy tuổi nhưng mà vẫn cứ thích mấy em 19, 20 là chuyện bình thường. Có một số rể Hàn Quốc yêu cầu là tôi chỉ có đồng ý ở trong cái độ tuổi từ 19 đến 2 năm chẳng hạn. Hoặc là có những người thì chồng thì cũng nói chung là muốn vợ làm sao nó xem tuổi mình. Ví dụ như chồng mà 50, 52 tuổi thì muốn lấy vợ khoảng 30, 35. Thì đấy cũng là một số những cái yêu cầu. Mỗi người có một cái sở thích hay là có một cái yêu cầu riêng. Vậy thì mọi người nếu mà đã nhiều tuổi rồi thì tốt nhất là lên nhanh một chút. Đặc biệt là những bạn mà đã ly dị và đã có con thì lấy chồng làm sao ạ? Không phải là quá là vội vàng, nhưng mà cũng nên tìm hiểu nhanh một chút. Nếu mà chúng ta càng nhiều tuổi thì càng khó và cái sự lựa chọn của chúng ta càng ít. Nếu mà chúng ta trẻ đẹp thì không có nói, hoặc là bạn nào mà dù có nhiều tuổi nhưng mà nhìn vẫn còn đẹp, vẫn còn mơn mởn thì vẫn rất là ok, không có phải lo lắng gì. Nhưng mà nếu mà nhan sắc của chúng ta sau khoảng tuổi 35 tuổi thì xuống rất là nhanh, đúng không ạ? Nên là các bạn cũng phải lo lắng về cái vấn đề đấy nữa. Ai mà có nhan sắc thì còn đỡ, chứ còn nếu mà cứ bình thường hay là không có cái điều kiện quá là tốt đẹp thì thời gian nó cũng không có nhiều. Vậy thì để tìm hiểu đàn ông Hàn Quốc thì chúng ta tìm nhiều mối. Và mối ở đây thứ nhất là các bạn tìm các mối qua mạng xã hội, Facebook này, Zalo này, rồi YouTube. Đấy, ở trên các mạng xã hội bây giờ thì họ tuyển cái việc môi giới lấy chồng Hàn Quốc cũng rất là nhiều. Và đi lấy chồng qua việc môi giới thì không hề xấu các bạn nhé.
Vậy thì nếu mà chúng ta lấy chồng qua môi giới thì cũng có rất là nhiều những cái ưu nhược điểm mà mọi người cũng phải lưu ý. Môi giới thì được cái là họ có rất là nhiều mối, tại vì họ chuyên làm cái nghề môi giới lấy chồng hôn nhân mà. Họ có rất là nhiều đối tượng, anh A, anh B, anh C, anh D. Và khi mà họ giới thiệu bạn cho những cái đối tượng đó thì biết đâu là anh này không được ý nhưng mà anh kia anh thấy hợp, anh thích thì sao? Thì nhiều đối tượng thì nó vẫn hơn. Còn ví dụ những người mà không chuyên môi giới như em thì là em chỉ có biết ai thì em giới thiệu thôi, chứ em cũng chẳng phải là môi giới lấy tiền hay là cái gì cả, cho nên là không có nhiều đối tượng đâu các bạn ạ. Nếu mà lấy chồng qua môi giới thì mọi người cũng cần tìm hiểu kỹ hơn một chút này, rồi hỏi cái người môi giới đó kỹ càng về cái thông tin người chồng, rồi là mình đề nghị được nói chuyện với nhau lại, được tìm hiểu thêm. Thì đấy cũng là một số những cái điều mà chúng ta cần phải chú ý. Nếu mà lấy qua môi giới thì vẫn có rất là nhiều người rất là hạnh phúc, rất là hợp nếu mà gặp đúng người này. Cũng có rất là nhiều người mà tìm hiểu không được kỹ quá thì sang bên này cái lời môi giới nói cùng với cái thực tế gặp người chồng ấy thì nó cũng khác nhau một chút. Hoặc là có những cái điều mà cái người môi giới đó cũng không biết và họ không nói cho mình, thì khi mà sang Hàn thì nó lại phát sinh ra rất là nhiều những cái chuyện mới lạ. Thì đấy cũng là một số những cái lưu ý khi mà lấy chồng qua môi giới. Tuy nhiên thì cũng là may hơn khôn các bạn ạ. Nhiều khi là số nào thì nói chung là khó. Lấy chồng này cũng giống như đánh bạc ấy các bạn. May thì được cái canh bạc tốt, sung sướng giàu có, còn nếu không thì cũng vất vả. Còn như em đây thì không biết là cái canh bạc của em là lãi hay lỗ đây. Suốt ngày ra ruộng ngồi như thế này. Vậy thì để lấy chồng Hàn Quốc thì chúng ta cũng cần phải tán trai đúng không ạ? Tán trai ở đây là làm sao ạ? Là phải biết nói chuyện với người đàn ông Hàn Quốc khi mà chúng ta có cơ hội gặp gỡ hay là trò chuyện qua các trang mạng xã hội hoặc là trực tiếp. Nếu mà gặp trực tiếp thì dĩ nhiên là tốt hơn, còn nếu không thì qua các trang mạng xã hội thì gồm có Facebook, Zalo hay là một số những cái trang như là KakaoTalk vân vân. Thì các bạn có thể nói chuyện với người đàn ông Hàn Quốc. Đầu tiên là chúng ta cũng phải tán trai, làm sao mà nói chuyện hai người hiểu nhau này, hợp nhau này, cảm thấy rất là đồng điệu về cái suy nghĩ hay là cái hướng đi trong tương lai, rồi là có một số những cái chia sẻ về tính cách hay là cái mà chúng ta hướng đến. Vậy thì để nói chuyện được với nhau thì đàn ông Hàn Quốc nói tiếng Hàn, chúng ta thì nói tiếng Việt. Vậy thì nếu mà các bạn mà đã học tiếng Hàn mà biết nói chuyện một chút xíu thôi, họ cũng rất là thích. Một số bạn mà không chịu học tiếng Hàn ấy, nói chuyện qua phần mềm dịch ấy, nhiều khi nó cũng không sát nghĩa này, rồi hiểu lầm này cũng có. Hoặc là dù chúng ta tìm hiểu một thời gian rồi nhưng mà các bạn mà không có ý định, không cố gắng học tiếng Hàn thì sau này cái cuộc sống nó cũng khó khăn và nói chuyện nó cũng gặp cái vấn đề rào cản ngôn ngữ rất là nhiều và rất là xảy ra những cái tranh cãi trong cuộc sống. Vì vậy mình khuyên bạn nào mà muốn lấy chồng Hàn Quốc hay có ý định chắc chắn là mình sẽ lấy chồng Hàn Quốc thì tốt nhất là nên học tiếng Hàn. Và học tiếng Hàn thì chúng ta học với tốc độ nhanh một chút. Làm sao ạ? Nhanh thì để tốt hơn cho cuộc sống nếu mà chúng ta sang Hàn Quốc sống, và tốt hơn cho cái việc tán trai, trò chuyện với cái người Hàn Quốc. Vậy thì có rất là nhiều người đàn ông Hàn Quốc muốn lấy vợ Việt Nam. Chúng ta cũng có thể nói chuyện với kiểu nhiều người đàn ông trước khi chúng ta quyết định kết hôn với một ai đó, thì cũng nên tìm hiểu nhiều người đàn ông, chứ không phải là tìm hiểu có một người xong rồi khoảng vài tháng sau thì thấy anh này không hợp thì lại phải tìm hiểu anh khác, như thế thì nó cũng hơi lâu các bạn ạ. Tốt nhất là trong một thời gian mà các bạn có nhiều đối tượng thì tốt nhất là cứ tìm hiểu nhiều. Khi mà chúng ta chưa có quyết định lấy ai đó thì cái đấy là chúng ta đang trong thời gian tìm hiểu, chỉ là mức độ bạn bè thôi, cũng không phải là yêu đương hẹn hò gì. Thì bây giờ tôi đang tìm hiểu, tôi có thể tìm hiểu nhiều người, gọi là bắt cá ở trong sông hay bắt cá ở trong chậu đấy cũng không biết nữa, nhưng mà con cá này thì hơi khó câu đúng không ạ? Chồng em nó đang bắt em đi làm và không cho em ngồi nói chuyện, để đang bảo em phải đi làm nhanh. Thôi ngày hôm nay em chia sẻ đến mọi người đến đây thôi. Trong video lần sau em sẽ chia sẻ tiếp nhé. Ngày hôm nay bây giờ phải đi làm, không thì chồng vừa kêu em ơi đi làm đi, cứ ngồi đi nói dài nói mãi, nói hết cả thời gian. Và bạn nào mà muốn lấy chồng Hàn Quốc hay muốn tìm hiểu thêm thì cũng có thể nhắn tin cho em. Nếu mà có ai hợp thì em sẽ giới thiệu cho. Hoặc là các bạn nếu mà muốn tìm hiểu ai đó mà ví dụ như là không có rõ về người đàn ông đó mà muốn hỏi về cái vấn đề như kiểu là phiên dịch hay thông dịch, hay là em ơi cái này chị không hiểu anh ấy nhắn cái gì, thì cũng có thể hỏi em này. Rồi là những cái kinh nghiệm, ví dụ như các bạn đang tán trai mà không biết là nên tán như thế nào, hay là những cái thông tin đó phải kiểm chứng như thế nào, có chính xác hay không thì cũng có thể hỏi. Nếu mà em biết giúp đỡ cái gì thì em cũng sẽ giúp đỡ rất là nhiệt tình mọi người nhé. Và bây giờ em sẽ đi làm đây, hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Và đừng quên đăng ký kênh, like video, chia sẻ video giúp em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.